Ôi dồi, cái keycap thì nhìn màu chán thế chứ lại. Má, cái bàn phím chén ồn, có một cái màu đen thui à. Mí bực cả mình, vứt mẹ đi cho rồi. Ê, xin dừng bước. Ép dầu ép mỡ ai nỡ ép rời xa bàn phím thân thương của mình. Dù gì nó cũng là đồng chí hảo hán, dù gì nó cũng là người đã cùng ông vượt qua bao nhiêu mặt trận biết lai. Cực kỳ thuyết phục. Đừng vì thế mà bỏ nó. Bởi giờ đây đã có keycap đủ màu đủ loại đủ kiểu, cho ông tha hồ mà lựa. Ông thích gì có đó. Thích hồng có hồng, thích xanh có xanh, thích màu tím mộng mơ có mơ, có tím. Đủ loại đủ kiểu, từ keycap Rejoice cho đến keycap trong suốt. Thế ông đã ngã lời chấp thuận yêu thương lại em nó chưa? Nếu rồi, thanh toán thôi.